lòng vòng đường nào tìm về tìm em có quá. Ngập ngừng thẹn thùng làm chi bé ơi, em đừng đi đâu mình nên. Mình đến với nhau đi, cuộc tình mình giờ ấm no tự do. Ba má anh đã kêu tụi mình cua dính ai tiền tao sẽ lo. Ôi quá tuyệt, giờ thương mình là nhất trên đời. Anh tâm khấn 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 tà ơn đất trời, đã cho con một cô gái xinh ơi. Vui lên đi vì không có đang lo chi. Thế gian bao người giờ đâu mấy khi được cười. Hai ba du đi khắp thế gian để chơi. Em muốn đi đâu anh cũng chiều em tới đó. Ôi bàn tay trước giờ chưa nắm ai. Em cũng như tình đầu vì dầu anh thương em quá. Hai ba du anh muốn sống bên cạnh em. Vui hết hôm nay nhạc bằng buồn ngày mai.
đến bao ngày xuân đi qua. Xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới em đón em về cách tình trăm năm. Đêm năm mới ngài làm thơ, thương rồi nhớ mà có sao lòng thần thờ. Kêu là cưới trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi láng trên tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Tình mặn nồng yêu đậm sâu có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo anh cắm câu tính toán trong đầu, nhật quyết đông em về làm dâu. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm. Giang nhét sắp sân, không khí tăng hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bởi bên. Nhậu sáng đêm, rủ năm lít bia, năm chục lon, động phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta, nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèm vui. Lo măng ăn, không là tiêu, anh em chi cốt đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ yêu đâu, yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, kề bên em luôn luôn có anh, thề một câu khi yêu là cười. Xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm.
cùng nhau, bao dịch giả cũng luôn có nhau. Thầy bốn phán rồi mình đang khó khăn, rồi mình lên xe bông nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau vui cùng nhau hát ca. Đủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đêm trong cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng dù quy, thầy bốn phán giờ đặt đến rồi sống. Sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng. Pháo hoa bấm nút là nổ. Bông kiên vàng bạc nặng cổ. Người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng. Xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì thổ. Nhà là phải có ruby bì hổ. Nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nhà. Hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mà ngành giờ. Tới tôi thức giấc lắm ngóng chờ.
chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đủ gió. Mai đây ta về chung nhà, em sẽ lo trong giàu. Nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày, mình cùng chung đôi là ngày. Hai lăm ta uống rượu sau bố. Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha. Cột dây tơ duyên hai đứa thương tới già. Anh nói mai này em sẽ nói. Trong hiền đức dễ thương tuổi này thì số lắm con muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi quê quán nơi nào giàu nghèo tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta khoảng chừng 30 mấy quen lắm nhìn xem em biết ngay chẳng ai xa lạ người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi duyên tình sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai từ đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người. Đầu năm hoa lá rộn rào nợ như đón chào. Nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Phận nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngỏ lời làm nên ra anh ngẫu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi. Đúng rồi em không tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Thì không gặp chồng hiền đức dễ thương tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi quê quán nơi nào giàu nghèo tuổi tác nào
bao lớn sang hèn thế nào hả anh? Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn, khôn quá trời hả? Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Dẫu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cứ cuối năm thêm người. Dẫu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cứ cuối năm thêm người. Dẫu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người. Thì ba để
thay mặt cho mẹ chồng đi rước lâu hôm nay. Ông là bọc nhà gái chúng ta hết sức. Mẹ tôi là đổi lên đường. Kính thưa đại diện hội nhà gái, đại thưa ông bà, đại diện nhà trai và các ông bà, đại diện hội nhà gái, xin chúc mừng phong trào mà đại diện hội nhà trai đời đời bình chắc. Xin phép chuyển nhà trai cho bà ngoại và ông bà. Dạ, nhân đây cũng xin phép giới thiệu luôn, đó là bà nội, đây là bà ngoại, đây là bác của cô dâu, đây là chú của cô dâu. Hội nhà trai chúng tôi có dành tiền sống lệ, đó là tiền nước và tiền xe để đưa cô dâu và 15 triệu đồng. Thì luôn với mọi nhà gái từ đây qua tới cổ được không? Cho Dương Hương ra để nhận phần quà cũng như là tiền đi trong đường để làm lễ ông bà bác dặn trước giờ phút. Thì không có định nó là
lễ, chưa có gì sơ xuất, chưa có đầy đủ thì cũng không có gì mà nhà gái nó thêm để cho chúng ta làm trọn vẹn trong cái nghi thức để không được tập quán chuyện chúng ta được. Hôm nay cũng đại diện cho họ nhà Tây, tôi xin trân trọng kính mời thỉnh họ nhà gái cùng tất cả nhà gái cùng với chúng tôi đưa cháu Diễm Hương về nhà chồng tại ấp ba xã Tân Lập, huyện Hóa, tỉnh Long An. Xin lắm em xanh sao mong ước cho đôi mình thắm nghĩa tình đầu bạc răng long.
đâu, ngày chi xứ xa em thưa mẹ cha, em theo anh về cho mình được nên duyên thành đôi. Trang trải miền quê lội mương cắm câu, đồng xa ruộng sâu lại chi gia giàu. Con em hiền ngoan nơi trốn xa hoa, chịu anh cái tính thiệt tha. Đám cưới miền Tây nơi thành đô theo anh về đây, cho duyên tình quê thêm đậm sâu trầu cao thắm tươi. Giấc giá qua rồi mình đám cưới anh ơi, giang nhạc bập phong rộn ràng mừng cô dâu mới. Đám cưới về chưa?
hơn, chạy thoải mái, cho thức và trân trọng, đầy ý nghĩa. Và qua đó thì hôm nay chúng ta cũng hai rất lòng tốt. Chúng ta xin cảm ơn lời của ông thầy Mạnh Trai. Chúng ta sinh con ra, mong muốn chúng ta là bảo vệ cho con con nên thay mặt nhà gái kính chúc sức khỏe và hai cháu thân mình tốt, kính chúc cho cái tình thông gia của hai họ nghĩa tình chúng ta đời đời thịnh vượng. Thời gian các bạn mà cảm ơn thời gian đến việc của đại tân hôn của cháu Nguyễn Cường hôm nay thì luôn luôn có thể lưu ý vợ chồng ông bà thành thương thì cái sự có mặt của các chị như thế này sẽ là một cái động lực và một niềm tin để cho hai cháu có một cái động lực làm một cái hành trang để bước vào cuộc sống. Cũng thưa đại diện họ nhà gái thì theo cái sau khi đám cưới ba ngày thì cũng sẽ bắt do cái điều kiện thì khá xa xôi quá hôm nay xin mọi nhà gái thì thôi những cái đó thì cho phép hai cháu có về thôi, còn hai ông bà sinh ra thì hai cháu chỉ biết là một lần chế chỉ là lý đúng rồi xin mời quý vị đến nước rồi đứng ra chụp tiếp. Giới thiệu và kính mời đại diện họ nhà trai ông Nguyễn Thanh Hùng và bà. Tiếp theo xin được trân trọng giới thiệu và kính mời đại diện họ nhà gái ông Trần Vũ Hiệp và bà Nguyễn Thị Anh, đồng thời là song thân của cô dâu. Để chúc mừng cho chú rể Huy Cường và cô dâu Diệp Phương ạ.
mái đầu, nhớ câu ý hợp tâm đầu hôm nay. Mời nhau chén rượu hương thề, hữu duyên thiên lý cùng về bên nhau. Quý vị chúng ta cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn nữa cho cô dâu và chú rể được không ạ? Vâng, thưa quý vị, và tiếp sau đây là những ly rượu hiếu thảo cô dâu và chú rể sẽ được dâng lên ba mẹ để tỏ tấm lòng tri ân sâu sắc dịu dụng của Mỹ Huy Cường ạ. Cảm ơn con nha. Xin mời cô dâu và chú rể cùng dâng rượu cho ba mẹ của cô dâu Thiểu Hương. Mình bước lên phía trước một bước và đứng đối diện với nhau ạ. Cùng ly nha. Đứng lùi lại. Đó. Rồi. Vâng, con hãy ta sẽ được mời toàn thể quý vị bên dưới mình cùng nâng những ly bia, những ly nước ngọt của mình lên để chúc mừng cho cô dâu và chú rể được không ạ? 1, 2, 3, go! Sơn và thắt chặt, và xin mời đại diện hai bên gia đình mình trở về để tiếp đãi những vị quan khách kính mến ạ. Xin mời cô dâu chú rể chúng ta cùng đến với yêu thương các bác hạnh phúc ạ. Bánh này bánh nghĩa bánh tình, tấm lòng son sắt dịu mình với ta. Bánh này xin được cắt ra sáng như trăng sáng giữa ta với mình. Quý vị chúng ta cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn nữa để chúc mừng cho chú rể Huy Cường và cô dâu Diễm Hương. Từ nay họ sẽ nắm chặt tay nhau và xây dựng cuộc sống mới. Một tràng vỗ tay thật lớn quý vị ơi. Xin mời cô dâu ạ. Mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà
bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao tràn đính ước, mong ngày mai con đàn châu đóng vui thiệt vui. Thương em nên anh giáng sang năm, làm ăn lên anh hốt em về lại.
chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, trọn đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông ra hai nhà ta, tùng dinh qua rừng dâu. Bằng lòng anh sang anh mang bưng theo cầu trâu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyện cho em đắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ làm em khó. Có em bên đời anh cùng nhau mình sánh bắc mai đâu xanh. Hẹn lòng nguyện ước trăm năm thành đôi, giờ mình cùng tính đi ôi rồi ôi ôi thôi. Bởi quá thương em nên anh giáng sang năm, làm ăn lên anh hốt em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say làm lòng em. Mong cao sang chỉ mong ngày kết duyên cao trầu, mong cho mai sau ta luôn bên nhau nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn đừng rầu đừng lo có em đây mà em hiền, ba em không có anh có chi lo. Em sẽ theo anh về về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về về làm dâu miền Tây, mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao muôn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe nè em thương anh lắm đó mình ơi. Yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à, gặp lại là duyên thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được như anh nè. Lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành.
xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới, nào là rượu hồng, này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi, cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi, tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộng ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác dì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xịn quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn, làng trên sông dưới vui mừng, ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, băng qua cánh đồng xanh, đồng xanh chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mới. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, quên hết âu lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây. Mà em coi anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe này em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, quên hết âu lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe nè em thương anh lắm đó mình ơi. Qua ngày tháng mãi trôi theo hình dung kia,